Anh nói thật với em nhé, anh là người tốt, thằng em anh cũng là người tốt. Cho nên anh bảo người tế nhị tí nhá. Em thủ quần thôi, em tụt ở đâu mất quần thôi, đi ra đường mặc áo không mặc quần thế này, người ta nhìn thấy người ta cười chết. Một cái lồn ấy, trời thì nóng mà con mặc thế này cho nó mát. Thủ cái lồn ấy, loại áo có mắt mà như mù. Hai cái thằng dở hơi.